mừng các bạn đã quay lại với kênh YouTube của mình và mình là Miếng Ánh đấy. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm những cái này nè. Thì bây giờ mình đang quay clip, mình cũng không biết gọi nó là cái gì, thì khi mình đăng lên thì mình sẽ tìm hiểu đúng chính xác cái tên của nó nha. Nhưng mà trong video này thì mình sẽ tạm gọi nó là sticker nha. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm sticker để đi vào đôi dép như thế này. Thì đôi dép này mình mua cũng rất là lâu rồi. Mình mua lúc đó thì mình có mua rất là nhiều con sticker để dán lên. Càng ngày càng đi thì nó đã càng rụng hết những con sticker của mình, chỉ còn có một con siêu nhân này thôi. Thì hôm nay mình quyết định mình sẽ thử làm những con sticker để gắn lên chiếc dép này của mình để xem nó có được hay không. Và cái thành phần mình làm đó chính là bằng giấy và keo sữa silicone thôi. Thì cuối cái video này thì mình sẽ test thử xem cái sticker mình làm bằng giấy và silicone và keo sữa thì nó có thật sự là nó có chống nước được hay không. Thì nếu các bạn thích cái chủ đề này của mình thì mời các bạn hãy tiến tới cái video này của mình nha.
Thì đó là cái cách mà mình đã làm ra cái con sticker này. Bây giờ mình sẽ đưa sản phẩm cho các bạn coi nha. Thì đây mình có làm hai loại, một loại là sticker dán vô bình thường, còn một loại là lò xo như thế này. Thì mình nghĩ mình làm tới đây thì video này của mình rất là dài rồi, nên mình nghĩ là cái sticker lò xo này thì mình sẽ đăng vào cái video tiếp theo của mình, các bạn hãy chờ xem nha. Thì đây là những con sticker mình đã làm, bây giờ mình sẽ gắn vào thử cho các bạn xem. Thì đây là lúc mình đã gắn vào rồi đó. Thì nó sẽ trông như thế này. Mình không biết nó có sử dụng được cho ra ngoài không, nhưng mình chỉ nghĩ là mình sẽ lấy những con sticker này để mình trang trí vào cho những cái vật dụng khác trong phòng của mình. Và bây giờ mình sẽ test thử cho các bạn xem là cái con sticker này của mình thì nó có chống nước được hay không nha. Thì thật sự ra mà mình làm một đống như thế này thì mình chỉ chét kỹ keo sữa vào một số con sticker thôi. Thì hôm nay mình có chét thử hai con này rất là kỹ keo sữa vào những, các bạn nhớ chét kỹ vào những cái bề mặt góc này thì nó sẽ chống nước hơn. Bây giờ mình sẽ lấy một ly nước và quăng nó vào nha. Thì đây là một ly nước của mình, thì mình sẽ lấy hai con sticker lúc nãy, một là con thỏ như thế này và một là cái chai nước cam. Mình sẽ quăng nó vào cái ly nước này và lắc nó lên. Bây giờ mình sẽ lấy nó ra cho các bạn cùng xem. Nó còn nước luôn nè các bạn. Thì mình lấy nó ra thì nó vẫn y nguyên cái hình dáng ban đầu, nó cũng không có bị chảy cái màu nước mình vẽ ra. Và bây giờ mình sẽ lau khô nó nha. Thì đó, thì nó vẫn bình thường. Thì đó là tất cả những gì mình muốn nói trong cái video này của mình. Thì mình mong các bạn sẽ thích cái video này của mình và hãy theo dõi những video tiếp theo của mình trên kênh My Ngân Channel nha. Bye bye.